sống chết riêng mình, đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời. Lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Nhưng chuyện lớn như vậy chẳng bao giờ anh ấy nói cho người trong nhà biết. Bởi vậy nhiều khi không biết đằng nào mà xử. Chuyện các con ông Hán đều đứng đầu các công ty lớn ở Mỹ và Canada đúng thật 100%. Việc ổng mời anh đứng tên trong công ty ổng ở Việt Nam về ân nghĩa hoàn toàn đúng đắn. Nhà mình đến giận phát lớn rồi. Cậu nói vận mệnh thế nào tôi vẫn chưa rõ. Tức là trước đây ba con cứu ông Hán, bây giờ gia đình ông Hán muốn giúp đỡ lại nhà mình. Nếu ba con vẫn từ chối, nội phải nói vô cho ba con nghe nghe nội. Bây giờ nội già cả bất lực, nói có ai nghe đâu mà nói. À, ba về. Anh Tường hả? Em chào anh. Hôm nay em đến xin ăn cơm ghé nhà anh. Chuyện làm ăn lại thông thoáng rồi hay sao? Mà giọng cậu vui quá vậy. Em chưa thông thoáng, nhưng anh chỉ có chuyện mừng, em cũng mừng theo. cậu nói năng cẩn thận, không khéo anh tự ái là hỏng hết mọi chuyện. Chị yên tâm đi, em biết rút kinh nghiệm mà. Đây là chuyện có tính chất cách mạng trong gia đình, không có cơ may lặp lại lần thứ hai, nên bà cũng phải ủng hộ con nghe. Thôi ngồi đi. Lúc đồng ra đồng vào, cậu đến nhà ăn cơm mang thêm đồ ăn, không nói làm gì. Bây giờ đang nợ nần đầm đìa. Cậu không nên bài vẽ. Em thiếu là thiếu tiền triệu, chứ đâu thiếu vài chục ngàn. Em xin nâng ly chúc mừng anh chị. Chúc mừng chuyện gì? Vừa rồi chị có kể cho em nghe chuyện gia đình của ông Hán muốn mời gia đình mình cộng tác trong chuyện làm ăn. Em đã điều tra kỹ. Trong giới làm ăn Việt kiều, họ đều xác nhận mấy người con của ông Hán đều có chân trong các công ty mạnh ở Mỹ và Canada. Điều đó không cần điều tra, tôi cũng biết. Em đã tiếp xúc với ông Hán và con trai ông là Lý Hân. Sao cậu có thể tùy tiện như vậy? Em xin lỗi vì đã qua mặt anh. Chị có than mấy lần trước ông Hán đến chơi vào lúc trong nhà túng thiếu, tâm lý chị đang căng thẳng nên có thiếu tế nhị trong đón tiếp. Chị muốn nhà em thay mặt chị tìm ổng để nói lời thông cảm. Rất may ổng nói không để ý những chuyện đó. Em rất hối hận về sự không phải của mình đối với ông ấy lúc trước. Biết em là dân làm ăn nên cho con ông Hán có hỏi về một số phương án kinh tế. Nghe em trình bày, hai người rất tâm đắc. Ông Hán nói vì tình nghĩa đã được cho anh chị việc cải thiện đời sống. Dù thua thiệt ít nhiều, ổng không tiếc. Nhưng có một người kinh nghiệm với em bên cạnh anh chị, ổng hoàn toàn tin nhà mình sẽ ăn nên làm ra. Ổng nhờ em về vận động anh. Cậu nghĩ sẽ vận động được tôi? Chuyện đường đời, em còn phải cấp sách đến nghe anh dạy. Làm sao em dám khôn hơn anh. Nhưng với hoàn cảnh gia đình hiện nay, em nghĩ anh nên thương bà, chị và cháu Kim.
Thời buổi kinh tế thị trường, ngay cả lương tâm, có người mua giá cao, cũng có khối kẻ bán. Ai mua bán là chuyện của họ. Còn tôi và những người trong nhà này không bao giờ. Đó là điều dứt khoát. Một đời người có tài năng lớn như anh chị, lao động quần quật, quên mình vì việc chung với anh chị, hy sinh, tăng tiện, 1 hay 10 năm cũng tạm được, nhưng túng thiếu cả đời lại vô lý. Cậu định kích động tôi đấy hả? Có bà, chị và cháu Kim chứng nhận. Em chỉ nói sự thật, chứ đâu có kích động gì. Em nói vậy chẳng qua để trả lại vấn đề thực tế nhất. Khi có cơ hội thay đổi đời sống, mà không phải buôn gian bán lận phạm pháp mà bỏ qua, mình có thể giữ được thể diện nào đó, nhưng cuối cùng chỉ thiệt cho người thân của mình. Cậu và cả nhà có nhớ lần trước biểu quyết không? Hôm đó việc mở phòng mạch tư, 1 phiếu thuận là cậu, còn lại 4 phiếu chống, đúng không? Em vẫn nhớ. Cậu tự tin đến như vậy kia à? Cả nhà vừa nghe cậu Tường nói rồi đó. Bây giờ chúng ta biểu quyết nha. Ai đứng về phía tôi, từ chối lời mời hợp tác với gia đình ông Hán? Má già rồi, sống thế nào cũng được, nhưng cả nhà cực mãi, không nên đâu con à. Tôi đã quá quan liêu trước các người. Thì tôn ti trật tự trong cái nhà này đang bị đảo lộn. Má vô với ba đi. Tất cả tại cậu Tường á. Chớ có vào bây giờ. Đến cành cây, muốn uống nắng không gãy cũng phải từ từ. Đằng này đánh rớp một cái, chồng con tự ái, là chẳng có cách mạng lẫn đổi đời gì đâu. Hiện tượng xảy ra đáng lo ngại ở khoa ngoại. Thời gian gần đây là vấn đề nội bộ. Những thư nặc danh tố cáo bác sĩ Oanh dồn dập gửi về ban giám đốc, phòng tổ chức, thậm chí lên cả ban lãnh đạo, sở và bộ. Gần đây, một số anh chị em trong khoa tông cửa bắt quả tang định lập biên bản về mối quan hệ quá mức của bác sĩ Hùng đối với con gái bệnh nhân. Chúng tôi nghĩ về những vụ việc này, lãnh đạo khoa không chấn chỉnh kịp thời sẽ dẫn đến phân hóa nội bộ, ảnh hưởng đến chất lượng trong chuyên môn, trong phục vụ bệnh nhân. Về những lá thư nặc danh tự xưng là đại diện nhóm bệnh nhân, tôi tin chắc là của cán bộ, công nhân viên trong khoa. Vì có một số vấn đề nội bộ bệnh nhân không thể biết được. Tôi đề nghị bác sĩ Thanh nên tìm ra kẻ giấu mặt này. Nếu không, tình hình sẽ ngày một xấu đi. Chuyện tai tiếng về quan hệ của bác sĩ Hùng không phải chỉ xảy ra lần đầu. Tôi đề nghị ban giám đốc và bác sĩ Thanh cần phải có biện pháp xử lý nghiêm khắc. Không nên coi đây là chuyện riêng của một cá nhân, mà đây là uy tín và danh dự của cả bệnh viện. Tôi xin hỏi ban giám đốc, đây là cuộc họp giao ban hàng tuần hay là cuộc họp đấu tố khoa ngoại? Bác sĩ Thanh không nên nóng như vậy. Không ai nói ra ngoài chuyện xảy ra trong tuần cả. Riêng tôi cũng thấy đây là chuyện nghiêm trọng, đáng để mọi người tham gia ý kiến. Thứ nhất, đây là việc trong nhà chưa tỏ, ngoài ngõ đã thông. Ở khoa tôi nhìn nhận vấn đề hoàn toàn khác với ý kiến các anh các chị ở đây. Thứ hai, về mặt pháp lý, thư nặc danh đều vô giá trị, nên 1 lá hay 1000 lá đều vô giá trị như nhau. Tại sao các anh các chị phải mất công tìm kiếm xem nó từ đâu ra? Thực chất việc đưa những chuyện này ra cuộc họp giao ban có phải vì chị Kim Loan và anh Đông có định kiến với khoa tôi? Anh Thanh đã nói vậy. Tôi xin ngừng đề cập đến chuyện này, để ban giám đốc sẽ làm việc riêng với anh. Đề nghị anh Đông tiếp tục báo cáo giao ban.
Bệnh nhân là một phó tiến sĩ đang trong đoàn của Viện Khoa học Việt Nam vào dự hội thảo khoa học quốc tế ở thành phố Hồ Chí Minh, bị ngộ độc thức ăn, được trung tâm cấp cứu Sài Gòn chuyển qua. Nguyên nhân chuyển viện là do bệnh nhân bị tái phát bệnh tim. Em cho thực hiện gấp các xét nghiệm. Chị Hòa, báo bác sĩ Thanh, có ca cấp cứu cần hội chẩn chỉ đạo. Bác sĩ Thanh bận họp giao ban hết buổi sáng. Báo bác sĩ Hùng, nói ca khẩn. Dạ. Xin phép chị một chút. Ủa, Bình chưa đến trường à? Em vừa gặp chị Oanh, có chuyện rất cần. Chị Oanh đang tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu. Việc gì mà có bộ quan trọng vậy? Trong gói quà chị Oanh đưa em hôm trước có kèm 500.000. Em thấy chị ấy đâu có dư giả gì. Nhận của chị ấy em thấy ngại nên đem trả lại. Sao lúc nhận không trả lại ngay? Qua mấy ngày đem trả thì quá dở. Khổ quá. Em đâu có mai. Mang về nhà, đầu óc toàn uất ức, lo lắng, không biết việc nhà sẽ ra sao nếu em phải đi học. Nên em để gói quà trong tủ, chờ đến chiều thứ Bảy con Tư em của em ở ký túc xá đại học trên Thủ Đức về cho nó. 2 năm trời học đại học mà nó vẫn phải mặc cái áo dài cũ rích thời trung học. Lúc nhận quà mở ra thì nó phát hiện thấy tiền, em mới biết. Qua chuyện này càng quý bác sĩ Oanh. Nhưng bây giờ đem trả lại chắc chắn thành chuyện đôi con. Theo anh, em cứ cầm về. Khi nào chị ấy và anh Thắng cưới nhau sẽ tặng món quà tương xứng. Vậy là vẹn cả đôi đường. Nghe anh đi. Vậy cũng được. Em cảm ơn lời khuyên của anh. Nếu không em áy náy lắm. Thôi em về nha. Tạm biệt. Chắc chắn tôi sẽ chữa khỏi. Có 2 cách giải quyết. Nếu bà chọn điều trị ngoại trú, tôi sẽ thường xuyên đến khám và cấp thuốc, đồng thời cử y tá tin cậy hàng ngày đến chăm sóc. Còn nếu muốn điều trị nội trú, nên vào nằm phòng đặc biệt. Tôi có thể thu xếp làm thủ tục nhập viện lúc nào cũng được. Ý anh thế nào? Nằm ở nhà thoải mái hơn, nhưng mấy ai tin mình bệnh. Họ cứ đến hành làm việc có khi bệnh lại nặng hơn. Nếu vậy, nhập viện đi. Phòng đặc biệt ở bệnh viện không thua gì khách sạn 3 sao. Việc điều trị cũng tiện lợi hơn. Gì thế? Có ca cấp cứu khẩn. Bác sĩ Oanh nói mời bác sĩ đến để hội chẩn. Sao không kêu chủ nhiệm? Bác sĩ Thanh bận họp giao ban. Bệnh nhân lại? Một bà phó tiến sĩ bệnh tim. Nghe nói vợ của ông lớn nào đó ở Hà Nội bị ngộ độc thức ăn. Tôi không dính vào mấy ông bà này. Có quá nhiều bài học rồi. Cô về nói với bác sĩ Oanh cứ tiến hành các xét nghiệm, rồi chờ bác sĩ Thanh đi họp về giải quyết. Có nên nói thẳng như vậy không? Cô nói thêm, tôi đang bận với một bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch, không thể dứt ra được. Dạ. Vậy là ông bà chọn phương án điều trị tại bệnh viện. Bác sĩ giúp cho. Ngoài tiền viện phí ra, các khoản khác chúng tôi đều chịu hết. Alo. Cậu Hùng hả? Cậu qua ngay phòng tôi có việc gấp. Thưa anh, có chuyện gì thế ạ? Cứ qua sẽ rõ. Chào bác sĩ. Cảm ơn bác sĩ nhiều lắm. Chào. Chào bác sĩ. Chào. À, đầu giờ sáng mai ông nhớ đến làm thủ tục nhập viện nhé. Dạ, tâm sự xin nhờ bác sĩ giúp đỡ cho. Xin phép bác sĩ.
Cậu làm tôi mất mặt trong buổi họp giao ban sáng nay. Tôi đã bảo vệ cậu bao nhiêu lần, đã từng khuyên can cậu thế nào. Bây giờ cậu nói với tôi làm sao về vụ giữa giờ làm việc dắt gái vào bệnh viện Hành Lạc bị quả tang? Trời, ai trong cuộc họp giao ban lại nỡ vu oan em như thế? Thôi, đừng cãi nữa. Đường Đường là một bác sĩ lương y kim từ mẫu, chữa bệnh cho cha rồi gạ gẫm mèo chuột với con. Lương tâm sĩ diện của cậu ở đâu? Tôi thật sự hối hận vì trước đây tôi luôn đánh giá cao cậu, thậm chí muốn chọn cậu làm người kế thừa và phát huy sự nghiệp của tôi. Nếu thầy đã nhất định nghĩ về em như vậy, em xin cúi đầu nhận tội hết. Đồng thời xin nhận mọi sự trừng phạt nghiêm khắc nhất để thầy tin rằng ngay cả lúc chịu hiểu lầm oan trái cay nghiệt nhất, em cũng thà mang tiếng xấu, thà bị người ta bôi tro trát trấu vào mặt, còn hơn mang tiếng phản thầy. Không lẽ người ta đã bịa ra cho cậu, trong khi bắt quả tang hai người ở trong phòng? Nếu thầy cho phép, em sẽ thanh minh. Bằng không, em xin nhận sự trừng phạt theo đúng tội lỗi đó. Thôi được, cậu nói đi. Nếu nói sai đừng trách tôi. Chuyện này, em và cô Hoa đang ngồi trong phòng làm việc. Bất thần, bác sĩ Oanh cầm đầu một nhóm người ở trong khoa, tông cửa vào là đúng sự thật. Không phải bác sĩ Oanh, mà là y tá Nam. Không phải tông cửa, mà là có chìa khóa mở cửa hẳn hoi. Cậu đừng tưởng tôi không biết gì rồi bóp méo sự thật. Thưa thầy, nhưng bác sĩ Oanh là người có uy tín và trách nhiệm cao nhất trong nhóm. Cô ta không chỉ đạo hoặc đồng tình, cậu Nam chắc chắn không dám hành động. Và đúng là họ có mượn chìa khóa bảo vệ, nhưng cốt làm nhục em. Họ đã đập cửa, hò hét âm ỉ để bệnh nhân và nhân viên bệnh viện tụ tập huyên náo chật cả khúc hành lang, rồi mới mở cửa ùa vào. Và họ đã bắt được quả tang. Điều này hoàn toàn bịa đặt. Bắt được quả tang, những kẻ âm mưu bôi nhọ tha gì mà không lập biên bản. Cô Anh vì đã giữ thể diện cho cậu, đã ngăn không cho mọi người thực hiện ý định đó. Thưa thầy, điều đó hết sức vô lý. Nếu vì giữ thể diện cho em, cô ta đã can và chắc chắn có thể can được nhóm kích động kéo đến phòng em với mục đích bôi nhọ và làm nhục. Sự thật, cô Oanh có tỉnh táo hơn người khác ở chỗ thấy rõ em và cô Hoa đang ngồi đó trò chuyện đàng hoàng, không có cơ sở nào để lập biên bản, nên đã ngăn nhóm người đó không làm và đã xin lỗi em. Có xin lỗi không? Thầy có thể hỏi cô Hoa, là một trong những người vô tình bị lôi kéo vào cuộc. Em thừa nhận với thầy, do em và cô Kiều nhiều năm nay sống không hạnh phúc. Chỉ vì nghĩa, vì con, chứ tình yêu không có. Bởi thế, không giấu gì thầy, em vẫn có ý định tìm tình yêu đích thực của mình. Khi nào chín mùi, sẽ tiến tới ly hôn với cô Kiều. Đúng là em cũng có chút tình cảm với cô Hoa. Nhưng hôm đó, Hoa đến phòng em để hỏi về việc ra viện của ông già. Hai người mới trò chuyện được đôi câu, cô Oanh cùng nhóm người đó ùa vào la lối. Cứ kiểu này, nếu chân lý thuộc về họ, thì bất cứ người phụ nữ nào ngồi trong phòng của ai bị họ ùa vào cũng thành gian phu dâm phụ hết. Sự thật như vậy, sau khi dư luận ầm ĩ cậu không gặp tôi nói rõ? Em nghĩ cây ngay không sợ chết đứng. Mặt khác, bác sĩ Oanh đã xin lỗi rồi, sự việc coi như xong. Em đâu có ngờ chuyện đến tai ban giám đốc. Alo. Anh Thanh hả? Tôi Bách đây. À, chào thứ trưởng. Có chuyện gì mà anh phải gọi tôi vậy? Bạn bè với nhau. Anh nói thế tôi giận đó. Cô Duyên vợ tôi sáng nay được đưa cấp cứu trong bệnh viện Anh. Nhờ anh quan tâm cho, chiều nay tôi sẽ bay vào ngay. Có thật như vậy không? Tôi vừa đi họp về,
Vâng, tôi sẽ quan tâm ngay bây giờ. Nghe nói cô ấy vào đây dự hội thảo khoa học kia mà. Nghe người trong đoàn điện ra, cô ấy bị ngộ độc thức ăn. Nhưng anh cũng biết, cô ấy đang bị bệnh tim. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ đến ngay với cô ấy bây giờ đây. Tình hình như thế nào tôi sẽ báo cho anh biết sau. Tạm biệt anh. Hùng à, cậu đi với tôi đến ngay phòng cấp cứu. Bà Duyên, vợ Thứ trưởng Bách đang cấp cứu tại bệnh viện. Mà sao những trường hợp bệnh nhân đặc biệt như thế này cô Oanh không báo cho tôi, ít nhất cũng báo cho cậu, để xin ý kiến chỉ đạo hội chẩn. Có lẽ bệnh nhân mới vào, cô ấy chưa kịp báo cáo. Vào từ đầu buổi sáng, ngay tận Hà Nội người ta còn biết kia mà. Cô này thời gian gần đây bắt đầu lắm chuyện. Thôi, cậu đi với tôi đến phòng cấp cứu đi, rồi chúng ta sẽ trở lại vụ tai tiếng sau. Tôi sẽ lần ra tận gốc và không bỏ qua chuyện này đâu, nếu như sự thật đúng như lời cậu nói. Thầy đã biết, từ lâu cô ta vẫn đố kỵ hậm hực với em. Tôi hiểu cô Oanh hơn cậu. Thưa chị, các kết quả xét nghiệm đã đủ hết. Cảm ơn. Bệnh tim và phát hiện cấp cứu quá trễ đã dẫn đến nông nổi này. Anh Nam, hô hấp. Nhân tạo đánh sốc, đi qua truyền dịch, tiêm adrenaline. Tốt rồi. Tại sao không chờ chỉ đạo hội chẩn? Anh nói đi họp sáng nay. Em có bảo chị Hòa báo với anh Hùng, nhưng anh Hùng đang bận với một bệnh nhân đột quỵ, không thể chờ được. Em buộc phải thực hiện cấp cứu, duy trì tình trạng an toàn, chờ các anh về chỉ đạo hội chẩn. Tôi họp ngay trong bệnh viện, chứ có phải ở Hà Nội đâu mà không có cách báo. Chính anh dặn. Nhưng đây là bệnh nhân đặc biệt, vợ của ông Thứ trưởng Bộ Y tế. Sai một ly đi một dặm. Tôi có họp ở Thiên Đình, cô cũng phải tìm cách báo cho tôi biết chứ. Cô đâu phải là người sợ phá rào trong những chuyện như thế này. Em chỉ được bác sĩ Dân cho biết bệnh nhân là phó tiến sĩ khoa học. Vì ở khách sạn nên phát hiện cấp cứu chậm. Trung tâm cấp cứu thành phố đã bó tay, phải chuyển qua đây. Chúng em thực hiện được việc tạm thời hồi sức, duy trì thể trạng cho bệnh nhân, thay vì cái chết, đã là một cố gắng lớn. Anh xem kết quả xét nghiệm khi nhập viện so với thể trạng bây giờ của bệnh nhân, coi chúng em còn có thể làm gì hơn nữa. Vô lý chưa? Rõ ràng chị Oanh có ý thức báo cáo, nhưng cóc kêu không thấu tới trời. Anh làm cái gì vậy? Mặc kệ tôi. Chuyện gì đó? Đây là phòng cấp cứu, chứ không phải là chỗ quấy rối lung tung đâu nha. Thưa, không có chi ạ. Tôi đánh giá cao việc làm vừa rồi của các anh chị đối với bệnh nhân. Nhưng với trường hợp bệnh nhân đặc biệt này, tôi quyết định giao cho bác sĩ Hùng, là người có tay nghề, học vị cao nhất của khoa giải quyết. Bệnh nhân có thân thế đặc biệt, nhưng phần hiểm nghèo nhất đã qua rồi. Tôi là chủ nhiệm khoa. Ai có ý kiến khác, sau ca này sẽ lên gặp tôi. Bác sĩ Hùng bắt đầu đi. Bác sĩ Oanh phụ cho bác sĩ Hùng. Sao chị không phản ứng? Vì chị hiểu bác sĩ Thanh và bác sĩ Hùng hơn em.
bà vợ sẽ thao túng, tôi đeo gánh họ suốt đời. Nếu bác sĩ một lần dứt điểm là xong cũng được. Việc này tôi suy nghĩ kỹ rồi. Anh bác sĩ khẳng khái, làm ơn không bao giờ nhận của đền ơn. Nếu cho phép mình làm như vậy, thì từ trước đến nay ông đã dặn không đợi đến lúc mình thương ông theo. Giả lại, theo bà, mình phải đền ơn ông bao nhiêu để cho ngang với cái ơn ông cứu sống tôi. Tôi không tiếc gì với bác sĩ. Điều tôi muốn nói là bà vợ ổng, bà không xứng đáng hưởng tình nghĩa của nhà mình. Tôi không trách bà ấy, sao bà lại trách? Có khi vì thương chồng vất vả nhiều, về nhà lại bị bệnh nhân quấy rầy. Có khi gia đình Tiến là sang trọng, nhưng đồng tiền eo hẹp, người ta sinh ra khó. Là vì không muốn người lạ vào nhà biết rõ đời sống thật, giống cái danh. Ngày xưa thế nào, nay ông vẫn nguyên như vậy, không bao giờ nghĩ người khác có thể sống. Nhờ vậy mà tôi vẫn chờ bà. Nếu không tôi đã lấy vợ khác rồi. Có bà muội biết đó. Tôi có biết, không có bác sĩ Thanh, ông đã lấy con gái Diêm Dương rồi. Tôi muốn giúp bác sĩ Thanh và gia đình, không phải như chỉ giúp một ân nhân, mà như giúp một người anh em ruột thịt. Cách hợp tác như vậy, bác sĩ dễ người nhận, đồng thời dẫn dắt gia đình bác sĩ quen dần với chuyện thương thiện, điều tiết kinh tế cao dần. Chứ để giàu có đột ngột là mình giết người không giao. Bà nói vậy con hiểu. Bà có lý đó má. Ý bà thế nào? Nếu đã coi nhà bác sĩ Thanh như ruột thịt, tôi phải theo chứ sao. Cảm ơn anh rất nhiều. Anh nên cảm ơn anh Thanh. Không biết nói gì. Anh đúng là người bạn tốt suốt đời của tôi. Cô ấy tỉnh rồi, anh nên vào gặp cho cô ấy mừng. Mời anh. Đây à. Đây mới chính là người cứu sống bà xã anh, bác sĩ Hùng, có thể anh đã biết. Chào Thứ trưởng. Cả nhà tôi biết ơn anh rất nhiều. Đúng là tuổi trẻ tài cao. Thưa Thứ trưởng, công lao của cả ekip mổ, tôi chỉ góp một phần nhỏ thôi. Xin mời. Cảm ơn anh. Cảm ơn bác sĩ Đông. Cảm ơn bác sĩ Loan. Cảm ơn anh nhiều lắm. Bác sĩ Tạo lấy cho tôi hồ sơ bệnh án. Anh xem cái này để biết cô ấy khi nhập viện tình trạng như thế nào. Đúng là các anh chị đã cứu nhà tôi từ cõi chết. Cậu khá lắm. Cảm ơn, tôi chỉ làm đúng trách nhiệm. Cảm ơn bác sĩ. Thưa Thứ trưởng, em không đáng nhận lời cảm ơn. Việc ca cấp cứu gần xong rồi, em mới có mặt à? Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.